Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Thay mặt chương trình Vợ chồng son, Quốc Thuận trân trọng cảm ơn nhà tài trợ Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình chúng tôi. Ở trời có hai vợ chồng kia kìa mới cưới về mà con vợ nó không cho đụng chạm gì tới trơn đó. Xong cái giờ hai vợ chồng chia tay rồi. Nóng lên thì cũng có tán vợ về bắt tay. Mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Mời em giới thiệu về mình. Dạ chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận, chào khán giả. Em tên là Nguyễn Duy Năng, em đến từ Đồng Tháp, năm nay 28 tuổi. Nghề nghiệp em là em hớt tóc nam. Còn mời em. Dạ xin chào anh Quốc Thuận và chị Hồng Vân, xin chào quý vị khán giả. Em tên là Thúy Oanh và em đến từ Sóc Trăng. Công việc hiện tại của em là chuyên viên make up và thợ uốn tóc. Em năm nay 24 tuổi, em có một bé trai được 4 tuổi. Vậy hả? Dạ. Cái chuyện mà các em quen nhau chắc chắn là nó sẽ dính líu gì đó đến tóc đúng không? Lần đầu tiên mà hai chồng quen nhau thì lúc đó thì em mới có 15-16 tuổi à. Cái hai vợ chồng cứ xem radio á, cái em mới gọi điện em yêu cầu cái nhạc. Xong rồi cái anh này ở Đồng Tháp say rượu mang, nhưng mà vẫn bấm được số điện thoại của em, xong rồi điện làm quen. Nói chuyện được khoảng vài lần, xong rồi cái khoảng 1-2 năm sau gì đó cái anh điện thêm một lần nữa. Lúc đó là anh có người yêu rồi, chia tay buồn bã gì đó không biết nữa. Thời gian sau nữa thì xuống quê em ở Sóc Trăng á, hẹn gặp nhau. Nhà thì em nói mẹ là mẹ ơi con quen cái anh ở Đồng Tháp nha, ngày mai rảnh nói xuống nha. Cái mẹ nói là mày coi chừng nghe, coi chừng cái thằng nào nghe nó giả bộ nó quen mày, nghe nó bán qua Trung Quốc luôn. Đó. Chị muốn hỏi em là khi em gặp á, em nhìn cái đôi mắt buồn của anh, em ấn tượng cái gì? Không, em có là em lần đầu tiên gặp phải không? Em nhìn cặp lông mày này em sợ. Không biết nó thế Bọt gì đúng không? Thích không nè, bây giờ thích không? Gặp dạ là thích cũng liền được. không? Mẹ của anh cũng đi theo nữa. Mẹ em nói là đó mẹ chưa đi chơi, cái chở mẹ theo chơi cho biết cầu Mỹ Thuận rồi cầu Cần Thơ rồi với anh. Với lại một phần trên đây là mẹ cũng đang kiếm vợ cho em, chứ mẹ cố tình nói đi theo chơi chứ không biết sao. Chủ yếu là đi muốn coi mắt cô này. Dạ. Đúng không? Còn em gặp cô này thì em có thích liền không? Nói chung là cũng được đối với em đó. Là Dạ, được phải không? Vợ em rủ em với mẹ em về nhà vợ anh chơi. Khi mà về trên nhà em nè, cái mẹ nói là nhỏ đó được đó mày. Xin hình đi về nữa. Đồng ý đi. Xuống nhà Rồi chơi, sao xin hình mẹ đi với mẹ về nói nữa. chuyện với người ta. Tại khi dưới em về em có cầm thêm một tấm hình của vợ em. Về cái anh chị nhìn vô nó nhỏ này được cái thúc em vô. Dạ đấu em vô rồi lúc đó em cũng đồng ý rồi, gặp vài lần sau là cưới đó. Như vậy gặp lần thứ mấy thì mới muốn cưới? Gặp hình như lần thứ 3 là cưới rồi. Dạ luôn. khoảng 3 tháng là cưới luôn. Đến lúc đám cưới tụi em Vẫn có còn nắm nguyên tay á. nhau. Để ta hỏi ta gà đi. Thôi Cái gì gà đâu mà gà vô cái hỏi. gì? Rồi bây giờ nè, Mà- như Dạ. vậy là hai đứa chưa có gì gọi là Dạ, đi đúng lố rồi. đà đúng Dạ, không? dạ, đúng rồi. Như vậy chắc chắn cái đêm tân hôn chắc vui lắm rồi. Dạ đêm tân hôn nói chung là vui thì cũng vui, nhưng mà tại vì mình làm đám mà mấy ngày liên tiếp anh mệt rồi không vô còn ăn được gì hai hết. chồng mà anh hai mới ngủ. Rồi đến tóm này là mệt. Là không có đêm tân hôn Là đúng đêm không? đó không có tân hôn. Không có làm ăn gì được đúng Có không? cũng rồi mà em đâu có cho đâu, tại vì em sợ. Em đâu Có cho nghĩa là đâu. sợ đúng không? Dạ đúng rồi. Đêm thứ mấy? Sau đám cưới bao nhiêu khoảng ngày? một tuần đó anh. Một tuần. Dạ. Trời ơi tội nghiệp nhỏ không? Cắm treo một tuần mà heo chưa được ăn. Dạ Vui không? thực hiện móc ôm đâu có cho đâu. Em nằm sát vô vách không à. Cái xong cái mấy dì mấy bà con của anh Năng ở nhà chơi á, cái mới nói là ở trời có hai vợ chồng kia kìa mới cưới về mà con vợ nó không cho đụng chạm gì tới trơn đó, sao không cho mà đạp xuống sàn đó. Xong cái hai vợ chồng chia tay rồi mới cưới được mấy ngày hả. Trời đất ơi. Cái nghe nói cái em sợ. Em sợ cái tối lại đụng cái em mới cho, chứ thôi là dứt khoát không cho luôn. Trời ơi. Rồi như vậy là sau khi đám cưới về, tại vì tụi em không có cái thời gian gọi là yêu nhau, tìm hiểu nhau, với lại cũng là mới lớn nữa, mới làm dâu nữa, cho Dạ. nên trong nhà trong cửa có cái gì không? Mới đầu thì cũng hơi mệt. Đó thì em chưa có mở tiệm, chưa có làm tóc, em phải đi làm thuê cho người ta. Còn anh này thì lúc đó thì ảnh cũng đi làm, cũng đi làm thuê công nhân nữa. Chủ nhật mới gặp ảnh được thôi. Mà ban ngày thì em đi làm rồi em không có nhà. Mà ban đêm về thì ban đêm là ảnh đi làm mất tiêu rồi, không có gặp. Khoảng thời gian mà em đang mang thai em bé khoảng 2 tháng, vợ chồng cự cãi nhau rồi cái em dặn em bỏ về quê, về nhà ba mẹ em. Mẹ em đi xe đò từ Đồng Tháp mà đi xe đò về Sóc Trăng ha, tại em cứ khóc suốt luôn gì nè. Khi khóc suốt về nhà mẹ hỏi mày đi đâu rồi, xách đồ đạc nhóc hết trơn à, rồi chồng con mày đâu. Cái em mới nói là em với anh cự lộn, em buồn quá em đi về. Mẹ la, mẹ nói là tại vì con gái á mẹ gả đi rồi,
anh chị xui mà có điện á, nói gì hoặc là gửi về sau đó thì ba mẹ nhận, chứ anh chị xui chưa nói tiếng nào hết là mẹ không cho về. Hoặc là mẹ cho về khi nào mà có hai vợ chồng thuận thảo vui vẻ, xong rồi về Rồi về cũng hòa thuận lại về với nhau cũng đúng bị không? la. Dạ. Rồi có khi nào hai vợ chồng cự cãi rồi đánh lộn nhạo không? Cũng Ở có dưới anh. quê nhiều lắm. Dạ có anh. Có đúng không? Dạ. Rồi mỗi lần đánh ai thắng? Ảnh thắng. Em ít ướt đụng cho em là em khóc mất tiêu rồi. Vậy hả? Nhưng mà sao đánh vậy? Đôi khi tính em hay nóng, vợ em thách em á, đánh đi nóng lên thì cũng có tán vợ về bạc tay. Trời ơi, tát về bả tay nè. Tại vì cái tính gia trưởng của em thì em không thích theo cái thời xưa mà nó gì. Tính em là em không có chịu nổi cái gì mà để trong bụng mình, phải nói ra hết đi, xong rồi muốn nói em lại gì thì nói. Tích em thì cũng hay ít nói anh. Vợ em thì hay nói nhiều, ngồi nói em hoài, đôi khi mệt thôi em quạo cái em giận Bực. lên. Dạ. Nhưng mà bây giờ còn bụp không? Không, bây giờ Không đỡ hết rồi. Cũng có kinh nghiệm được dần. Giờ nói chuyện lại rồi, chứ hồi trước mà lấy ảnh về tối ngày không nói chuyện. Rồi bây giờ lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ hiện tại em lấy nhau cũng được 6 năm ạ. Như vậy trong 6 năm qua, tật xấu của vợ em có nhiều không? Nghiện Facebook nè. Nghiện Facebook. Dạ, với lại xem phim tập mà xem phim tới 1-2 giờ khuya. Ghiền phim. Dạ, hay tin người, đôi khi khách vô làm á, người ta nói xấu về em á, vợ em cũng tin luôn. Trời ơi. Mình nói chuyện với ổng vài câu cái bắt đầu cái ổng nói ngang mình, hoặc là ổng giận dữ với mình đó. Cho nên là khách bắt gặp những lúc đó, cho nên là khách nói liền, khách nói là trời ơi, chồng cô khó tính quá, hoặc là chồng cô chắc cọc cằn với cô dữ lắm. Nhưng mà cái đó là đâu có gì đâu phải là nói xấu, đó là góp ý xây dựng. Rồi giờ tới em đó. Rồi tới em phải không? Em khui đó nghe. Nói chung thì ảnh chỉ có một cái tật xấu thôi là chơi game thôi. Chơi game suốt rồi đâm ra những cái chuyện nhưng mà bị trầm cảm luôn đó. Không nói chuyện, cứ tối ngày bấm vô nè, xong rồi cái cứ chửi cái gì hoặc là nói gì trong đó đó. Khi mà mình bận công chuyện gì đó mình nói anh ơi, giữ bé giùm em, hay đút cơm cho con ăn giùm em. Mệt quá à, làm đi. Ổng thì ổng có hai cái vụ ở trơn nha. Mỗi lần cái ông móc luôn mũi xong là cái đầu chét vô. Chuyên gia luôn, em là cứ te tua hết trơn. Lần quần áo tay chân bất cứ ở đâu, hoặc là cái gì dơ mình mấy em dơ phải không, bắt đầu ông chét xong ông chét vô mình của em là suốt luôn vậy luôn đó. Có tặng bông tặng hoa gì cho vợ, tặng quà tặng bông dạ tặng không. hoa? Anh Năng thì hồi trước giờ thì cái lãng mạn này chưa có. Đôi lúc cũng muốn ổng tặng hoa tặng quà cho mình, giống như là ngày sinh nhật của mình, nói nhẹ thôi, không nói chuyện được thì chút qua điện thoại cũng được. Rốt cuộc không có nói tiếng nào hết. Không tặng bông, không tặng bánh luôn. Dạ không. Anh tệ quá vậy anh. Lý do là do mắc cỡ phải không? Hình như vậy đó anh. Đúng Tại rồi. vì con trai dưới quê hay cái vụ là mắc cỡ. Thôi em ơi, em binh vừa phải Không thôi. phải Em có nhiều dưới lắm. quê không? Có, tôi quê lạc mà. Vậy tại sao em đâu có giống như anh này? Không phải, tại Em lên lãng đây mạn rồi. mà lố luôn á. Nhưng mà Binh thôi, bắt người ta sửa đi chứ binh cái gì. chưa đi chút mới với khuyên. Rồi ví dụ như là mỗi lần đi ăn tiệc mà đi bên cạnh em thì có trưng diện đồ không? Không, em cũng làm nghề tóc mà lúc nào mình ra mình cũng sửa soạn từ trên xuống dưới. Chân còn ổng ha, ổng đi theo mình ổng mặc không bao giờ mang giày luôn, mang dép bình thường không. Rồi mặc quần áo phải không, áo thun cá sấu bình thường, áo thun bình thường đó, quần tây quần jean. Nhiều khi mà mấy cái quần jean mà cũ nói rồi là ông bỏ qua đi, cũng 1-2 cũng mặc lại, mà trong khi vợ đang diện đồ đẹp nè, mặc đầm mà quấy, nhìn qua không Qua đây nhìn thấy quải nhậu luôn đúng không hả? dạ đúng rồi. Nhưng mà khi mà đi một mình á thì cứ cầm cái lượt chảy hoài, Một mình thì trưng diện, nhưng mà đi với vợ thì xề đúng rồi, xòa. không chịu, Lạ không không chịu vậy? sửa soạn. Nhiều lúc sợ người ta nói trời con vợ mày đâu sửa soạn quá trời mà chồng không sửa soạn. Nghe khó chịu quá, phải hỏi liền sao kỳ vậy em? Sao vậy? Đi chung với vợ không phải là không sửa soạn, nhưng mà cũng được. Cái chuyện mà em đi một mình á, nó cần vô những cái chỗ mà lịch sự. Dạ không phải. Không có. Vô những cái chỗ lịch sự thì phải cần ăn mặc đồ nó Chỗ lịch sự theo em mặc đồ đàng hoàng là đi đâu? giống như là đi họp, tại em cũng có làm ở ngoài xã này, cũng làm nhân quân, tức là đôi khi đi họp. Nhân đây thì em muốn Năng thay đổi điều gì? Chỉ cần ảnh hay nói chuyện với em, hoặc là bớt chơi game lại, rồi dành thời gian cho vợ cho con, chơi với con là được rồi. Con em có nghiện game không? Dạ cũng bắt đầu luôn Nó rồi có đó. thích coi máy tính bảng không? Dạ Điện coi thoại không? suốt ngày luôn. Và khả năng bị cận thị rất cao nhé. Dạ. Và bởi vì ba nó không bỏ thì làm sao Dạ, nó đúng rồi. bỏ. Đúng chưa? Em muốn Dạ. con em không cầm điện thoại thì trước tiên em đừng bao giờ cầm điện thoại trước mặt con mình. Dạ. Nói hay lắm. Tôi Giờ tự hào chưa bao bây giờ giờ cầm không- điện thoại trước mặt con tôi. đâu ra cá không? Hả? Không. Cá không? Tôi thấy ông livestream với ông Lâu lâu thôi. gì? Đó, rồi tới em mong muốn vợ thay đổi điều gì? Nói chung là em mong muốn vợ em là
Coi phim thì khoảng có giờ giấc là tranh thủ ngủ. Với lại là muốn vợ đừng có tin người quá là được. Như vậy thôi anh. Đừng tin người quá, Dạ. đừng cả Tại tin vì quá. ở ngoài không có ai tốt đâu, người trong nhà chỉ tốt, trong nhà ở ngoài ta nói xấu vô không à. Bây giờ vậy nè, cái cặp này á là tình con là năm nay mấy tuổi rồi cưng? Dạ con em 4 tuổi hả chị? 4 tuổi là cái Dạ. như anh Thuận anh nói á, là cái xác suất mà để bé cận thị thì coi bộ hơi bị nhiều. Đúng vậy. Dạ. Bởi vì nếu chơi với mẹ thì phải ngồi dí mắt vô màn hình hoặc là điện thoại hoặc là truyền hình để coi phim. Dạ. Đúng không? Còn qua chơi với ba thì cũng phải dán mắt vô điện thoại để mà chơi game. Thành ra là cái nhu cầu của cháu á, sẽ là bị hướng theo ba mẹ thì là sẽ rất là mau cận. Dạ. Đó là một cái thứ hai nữa là bạn này á thì có một cái điều mà chắc tới bữa nay mới kiểu mà nói ra nói rất là thật, mắt rơm rớm là bớt coi phim đi. Tại vì sao biết không, em coi phim nhiều thì bạn này sẽ có một chút chạnh lòng là sao nè. Ví dụ như nè, ở trong phim thì có nhiều những nhân vật có những cái ông chồng rất là ga lăng, rất Đúng là rồi, này đúng. kia nọ, đúng không? Đa tình. Và vợ thì cứ mắt chữ O miệng chữ A rồi say đắm nhìn, hiểu không? Cái kiểu vậy thì tự nhiên chồng cũng có một phút chạnh lòng nè. Sao kỳ vậy, tôi cũng chồng tôi ngồi đây mà lo dòm truyền hình nó Hả khen miệng? chồng Đó. ai không à, chứ không khen mình. Ví dụ vậy, đó là có một cái cảm giác chắc chắn nó sẽ thoáng qua như vậy. Đúng không? Đó. Rồi còn bên đây á, thì vợ á, thì cũng chạnh lòng giống như em vậy đó. Dạ. Có nghĩa ủa sao kỳ vậy ta, sao đi với mình, bộ mình cũng đâu phải là trời mình đẹp mà mình biết ăn biết diện, mà lý do gì tại sao mà chồng đi với mình không bao giờ ông cảm thấy là ông không có thích khi mà đi với mình, ông không có hãnh diện khi mà đi với mình hay sao, ông cứ cảm giác ông đi là đi đặng cho có. Ví dụ vậy, cái cảm giác đó đối với người vợ nó rất là đau lòng. Dạ. Đó, đau lòng lắm. Là tại vì không phải chồng mình không biết diện, chồng mình biết diện, mà tại sao khi đi mình không diện. Đó là hai cái mà sẽ có những lúc các bạn sẽ thoáng qua như vậy. Mình lấy nhau cũng lâu rồi, mình cũng có con cũng 4 tuổi rồi. Dạ. Thì chị thấy là cái thời gian mà các bạn cảm thấy gần như vợ chồng là một thói quen, nó đến nhanh quá. Đúng không? Đối Dạ. với các bạn. Dạ. Tại vì nó mới chỉ là 6 năm, con thì mới có 4 tuổi. Người ta mấy chục năm người ta bên cạnh nhau thì lúc đó nó mới là thói quen. Còn bây giờ vẫn phải là sự khát khao, sự đam mê khi mà hai vợ chồng được ở bên cạnh nhau. Thì các bạn phải làm sao á, trong cái không khí gia đình bạn phải là như vậy. Thực sự cái người phụ nữ Việt Nam á, gần như là 10 người như một á, lúc nào cũng cam chịu, lúc nào cũng không dám sống thật với cảm xúc của mình. Giống như cảm xúc của mình á, nhiều khi mình muốn anh trời ơi, bữa nay hai mình để con ngủ riêng chỗ đi, rồi hai mình không bao giờ dám nói. Mà cứ để chồng đón ý á, kiểu như là chỉ mong muốn có một ánh mắt hay là một cử chỉ, một cái gì để cho chồng hiểu, nhưng chồng không bao giờ hiểu điều đó. Chồng chỉ sống bằng cảm xúc và bằng cái đòi hỏi của bản thân mình thôi. Thì thành ra là các bạn có một cái cơ hội là các bạn lên đây, các bạn tham dự với chương trình. Thì các bạn sẽ xem nhiều những cặp vợ chồng khác, và từ đó mình đúc kết ra những cái mà mình nên thay đổi cho cái cuộc sống hôn nhân của mình nó thú vị. Tại vì cái cuộc đời của mình nó nếu mà nói là dài thì cũng dài, mà nếu mà ngắn thì cũng nói là ngắn được. Đó, cho nên lúc nào mà còn được ở bên cạnh nhau, còn được gần nhau thì phải tận hưởng hết và mang cho nhau thực sự những điều hạnh phúc. Cái đó là chị cảm thấy như vậy, để đôi mắt của bạn bớt buồn đi. Cũng giống như em nói đó, em cũng rất muốn có một sự lãng mạn ở anh này. Thế thì hôm nay đến với chương trình, em có thể gửi đến cho cô ấy một lời nói lãng mạn hay một cử chỉ gì đó thật lãng mạn, tình cảm với vợ mình. Hay quá, anh Bin hay quá, anh Bin hay quá. Đó, nói đi. Anh chị em có nhìn đâu, Không em nhìn tự đâu, làm đi. mà em Khán giả nhìn thôi. Nói thêm cái gì nữa đi. Sẽ Nói là cố anh gắng thay đổi những cái tật xấu của anh. Ra ngoài cũng vậy luôn nha. Rồi thì anh sẽ cố gắng thay đổi. có bao giờ nói anh yêu em chưa? Hình như chưa. Rồi nói đi, Nói còn đi. chờ gì nữa. Anh ơi, anh yêu em. Tôi nghĩ rằng là đây sẽ là cái đà để cho mà những lời nói yêu thương, những cử chỉ thật là lãng mạn sẽ đi đồng hành cùng với hai vợ chồng của em. Rồi, mắt vui rồi đó. Đó. Lúc đó vợ nó vừa đen mà vừa xấu mà tóc tai nó ghê lắm. Đàn ông gì đâu mà dáng đi như con gái á. Chúng ta sẽ gặp lại cặp vợ chồng đến từ Đồng Tháp. Còn bây giờ mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo.
Chào hai em. Dạ, em xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận, cùng toàn thể khán giả đang có mặt ngày hôm nay ạ. Em xin tự giới thiệu, em là Châu Hoài, em năm nay 22 tuổi, em đến từ Kiên Giang và công việc hiện tại là em làm bảo trì điện ở trên một công ty ở Bình Dương chị. Còn Xin em. chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận và quý vị khán giả trong trường quay. Em xin tự giới thiệu, em tên là Thị Tươi, năm nay em 22 tuổi. Em cũng đến từ Kiên Giang và bây giờ em đang làm việc tại Bình Dương. Em có phải là người Chăm. người Chăm Hay là người Khmer? Khmer không? Khmer. Em là người Khmer chị. Hai em là cùng ở Kiên Giang. Dạ, cùng Đúng ở không? Kiên Giang. Vậy chắc có lẽ là quen nhau từ thời Thanh Mai Trúc Mã đúng không? Dạ. Em với vợ em thì quen nhau cũng tầm năm 2012 vậy. Lúc đó còn đang học sinh đó chị, cũng biết nhau qua tin nhắn điện thoại. Ban đầu thì cũng bị chửi nhiều lắm. Không thích. Dạ. Ủa em, mỗi lần vợ em chửi sao em? Chửi bằng tiếng Khmer hay tiếng Kinh? Ban đầu là nhắn tin thì điện thoại thì không có hỗ trợ tiếng Khmer, nên cứ chửi tiếng Kinh vậy thôi chứ không có chửi tiếng Khmer. Rồi bao lâu thì tụi em mới gặp nhau ở ngoài? Lúc ban đầu nhắn tin qua điện thoại thì em cũng không biết mặt, nhưng mà không hiểu nhắn tin sau cái nói thương vợ luôn. Trời ơi. Cái lúc có cái dịp lễ ở chùa, hai đứa đi cái hẹn gặp, vợ em nó đứng chờ ở trên đó đó. Cái em cũng lên trên đó, em lên mà em không có nhận ra vợ em. Tại vì nó vỡ mộng sao á mà. Sao vậy? Lúc đó vợ nó vừa đen mà vừa xấu mà tóc tai nó ghê lắm, là ghê lắm. Trời ơi, ông ta vừa đen vừa xấu rồi tóc tai sao? Tóc tai là lúc đó tóc quấn mà cái gọi là quấn bẩm sinh đó gì. Còn em sao? Cái lần đầu tiên em gặp ông này làm sao? Em thấy ông đó đẹp trai không? Xấu lắm mà anh, không có đẹp trai như bây giờ. Ốm rồi, mặc đồ thì xề xòa, anh không có gọn gàng. Sau khi em quen một thời gian thì em kêu anh thay đổi cách mặc đồ lại đi. Dáng đi cũng vậy. Đàn ông gì đâu mà dáng đi như con gái á. Dáng đi ẻo lả đó hả? Dạ dạ. Vậy hả? Cái Không cặp thích. này vui quá, gặp Nhưng lại mà- hai người gặp nhau đều thất vọng về nhau á. Rồi bao lâu thì các em mới dần dần coi như là thích nhau và quen nhau? Khoảng thời gian nó thích nhau thì chắc cũng lâu, tại vì lúc mà em gặp vợ em xong cái em về em suy nghĩ lại cái cuộc tình này có nên tiếp tục hay không. Mình lỡ mình nói yêu người ta rồi, thôi kệ, trách nhiệm với lời nói, thôi cứ yêu đại đi, cứ yêu suốt tới khoảng 5 năm trời. Ồ, vậy hả? Thời gian bao lâu thì em bắt đầu là cảm thấy là em thực sự là em yêu vợ em? Trong thời gian cũng ngắn lắm chị, khoảng 2 tháng, lần thứ 2 gặp mặt là em đã thấy khác rồi, đã biết make up đẹp hơn nhiều rồi, trắng rồi tóc tai gọn gàng, mặc đồ cũng gọn gàng, nhìn đẹp lịch sự. Bây giờ nè, em nhận xét đi, cái thời gian đó Dạ. với bây giờ thì là lúc nào đẹp hơn? Dạ, bây giờ đẹp hơn rất nhiều. Dạ. Giờ đẹp hơn rất nhiều. Dạ. Rồi, lần đầu tiên em nắm tay vợ em, hôn vợ em là sau đó mấy tháng? Lần gặp thứ hai ấy, thì lúc đó mà quen nhau cũng lâu rồi, khoảng 5-6 tháng gì rồi. Cái em cũng nói với vợ em là anh gặp thì anh xin hôn một cái. Nhưng mà cái lúc mà ảnh xin ảnh hôn em, anh lúc đó em thấy làm sao? Em thấy Ảnh ảnh run sao? lắm, ảnh nhát lắm. Gặp mặt xong rồi ảnh không dám nắm tay. Em thấy vậy, em mới chủ động nắm tay. Xong ảnh lại nói là em ơi, lần đầu tiên anh nắm tay con gái đó, ảnh làm như là nắm tay có bầu không bằng. Rồi sau đó làm sao? Có hôn không? Đi dạo lòng vòng xong một hồi gần về cái anh mới nói em cho anh hôn một cái nha. Cái em mới chần chừ, em nói rồi hôn một cái xong rồi ảnh đưa em về xong rồi ảnh mới nhắn tin cho em nói em ơi anh không muốn rửa mặt luôn á. Cái em hỏi ủa sao vậy? Anh sợ trôi cái nụ hôn của em. Trời ơi! Rồi trong cái thời gian yêu nhau như vậy thì nó có những cái sóng gió gì không? Dạ có anh, ảnh lúc quen lắm lại là giống như là em bị gò bó vì mọi thứ, giống như là ảnh ghen dữ lắm. Đi chơi á, ra ngoài á, mặc đồ hở hang một chút lại không cho. Thế em mặc áo khoác mặc quần dài vô đi mới cho ra. Thậm chí có khi là nói chuyện điện thoại với ảnh điện cho em mà thấy cuộc gọi chờ, xong rồi em mà không điện đi á, một tí em mà điện đi hỏi em nói chuyện với ai vậy, bạn của em trai hay gái vậy, ảnh ghen cực kỳ ghen. Cái đó là ghen tuông thôi. Còn có lúc nào mà tụi em cảm thấy là sẽ phải xa nhau không? Có gì, lúc đó là em quen vợ em được khoảng 1 năm. Trước đó em đã nói trước với vợ em rồi, năm sau anh đi xuất gia. Xuất gia để làm xuất gì? gia là... Dạ, nếu theo người Khmer á, thì xuất gia để báo hiếu cho cha mẹ. Nhưng mà nếu mà xuất gia thì làm sao mà cưới nhau được? Dạ, xuất gia cái em hoàn tục ra mới cưới. Dạ. Ủa nhưng mà lý do gì em lại hoàn tục? Lúc đó là em vừa xuất gia, cái em vừa đi học. Xuất gia khoảng 3 năm sau
Đó em đang học ở trường nghề, trong trường bảo là giờ em phải hoàn tục ra để em đi làm, em phải đi thực tập tốt nghiệp em mới ra trường được, chứ em cứ vậy là em không có ra trường được. Cái cũng bắt buộc em phải Phải ra mà còn em thì sao, lúc mà chồng đi xuất gia thì em sao? Lúc đó buồn lắm chị, giống như là Không sao đâu em, cứ chia sẻ. lúc đó nó rất là buồn, giống như là lúc còn đi học á, thì ảnh đưa rước em đi, còn tới khi mà ảnh đi xuất gia á, thì là lúc đó là tự bắt xe buýt đi. Trong thời gian chờ xe buýt nó giống như là mình gợi nhớ lại những kỷ niệm mà lúc ảnh đưa rước mình đi á. Rất là buồn, thậm chí còn muốn khóc luôn á. Nhưng mà cái cảm giác lúc mà em thấy ảnh xuống tóc á, Em còn nhớ lúc đó là đang cạo tóc thì ông sư đó cạo đứt trên da đầu, có chảy máu, lúc đó rất là xót luôn. Nhưng mà Dạ. anh đang không hiểu là nếu như đã xuất gia thì phải chia tay chứ. dạ đúng rồi. Cái khoảng thời gian đó là hai đứa chia tay. Anh bây giờ anh đi xuất gia, cái nếu mà em chờ được thì em chờ, còn em chờ không được thì em có thể quen người khác. Mà trong thời gian ảnh xuất gia thì ở ngoài em cũng thử quen vài người, nhưng mà trong thời gian tìm hiểu thì em thấy không ai giống như ảnh hết, nên em vẫn quyết định em chờ. vẫn chờ anh. Dạ. Em hoàn tục xong rồi mới tốt nghiệp xong em mới hỏi địa chỉ của vợ em, cái em lên Bình Dương để thăm vợ. Nhưng mà lúc đó vợ em chưa có biết em hoàn tục đâu. Lúc đó chỉ có mẹ vợ em biết thôi. Em cũng nói với mẹ là thôi mẹ đừng báo để em dành cho vợ em sự bất ngờ. Dạ. Rồi xong lúc em về Rồi, em thấy lúc chồng mà em vậy sao? lúc Bất ngờ luôn chị, xong thấy ảnh xong rồi cái tự nhiên em khóc luôn, tóm lại là quá bất ngờ. Xong rồi đứng giống như đơ luôn á. bị Xong đứng rồi- hình đó đúng không? Dạ, bị đứng hình luôn á. Xong cái tự nhiên không biết sao em lại lúc đó em lại khóc nữa, giống như là cái cảm xúc nó dâng trào quá bất ngờ. Sau cái lần đó là hai người tiếp tục yêu nhau 1 năm nữa. Dạ. Rồi lúc đó là trong 1 năm đó thì có làm điều gì mà trái với luân thường đạo lý không? Dạ không chị. Giữ cho nhau đúng không? Hai em quen nhau là cái chuyện mà ăn cơm trước kẹn đó, là hai em rất là nghiêm túc trong cái chuyện đó. Đúng Tại rồi. vì hai bên gia đình rất tin tưởng hai đứa. Là giữ cho tới ngày đêm tân hôn Đúng luôn. không? Dạ. Như vậy thì chắc chắn rằng là hai em đêm tân hôn chắc vui lắm. Dạ không anh, đêm tân hôn của em tới tận 10 ngày sau là ảnh thì nhát lắm chị. Em nếu như mà em không mở lời thì ảnh lại không dám đâu. Ồ, vậy hả? Với lại đêm tân hôn ảnh lúng túng lắm. Lần đầu tiên ảnh lúng túng lắm. Nhưng mà có thành công không? Dạ có chị. Thầy hay quá thầy. Không được rồi. Trời ơi, vậy là thầy quá hay luôn đó. Mà Châu Hoài có thể chia sẻ cái cảm xúc của em cái lúc mà cái lần đầu mà em được coi như là gần với vợ mình. Dạ lúc ban đầu thì cảm giác thì nó vui lắm, tim nó đập thình thịch đúng lại là một khoảng thời gian lâu mới quen được. Cảm xúc thì em cũng không có gì cho mấy, chỉ là sợ thôi. Cảm giác Thì là sau đêm thứ 10 là hết sợ rồi đúng không? Dạ đêm thứ 10 hết sợ. Hết sợ. Bây giờ là các em là cưới nhau bao lâu rồi? Dạ cưới gần 2 năm. 2 năm. Ủa các em có em bé chưa? Dạ chưa. Rồi trong 2 năm qua anh thấy rằng là Châu Hoài nó như chắc có lẽ là một người hiền lành, chắc ít có tật xấu lắm đúng không? Có thì cũng có nhưng mà ít à. Tật xấu của ảnh là ảnh không biết lãng mạn. Em nhớ có lần đợt đó 8 tháng 3 hay 20 tháng 10 gì đó, em nói anh ơi bữa nay lễ đó. Anh mới nói là lễ rồi sao em. Xong cái em buồn xong ảnh dắt xe ảnh đi mua cái con gấu bông bự quăng cho mặt em cái đùng giống như là quà tặng vậy đó. Trời ơi, giống như dằn mặt vậy đó. Giống vậy đó. Rồi không Rồi. lãng mạn một tập Không rồi. lãng mạn. Còn cái Rồi. gì nữa nè? Ảnh lười. Lười gì? Ngày lễ này nọ nói anh ơi rước em đi chơi, nói thôi đi chơi vậy em ngủ đi, nay làm gì mệt ngủ đi. Nhưng mà trong cái vụ kia có lười không? Dạ không. Rồi ta đã lắc đầu là không rồi còn hỏi. Rồi bây giờ tới em đó Châu Hoài. Vợ em thì tật xấu thì cũng không có nhiều gì mấy đâu, chủ yếu là lười, bấm điện thoại xuyên suốt, cứ cầm điện thoại suốt. Em kêu đi tắm đi, không tắm là nhất quyết không tắm. Rồi lười, đồ thì em toàn em giặt hết. Giặt tay hả? Dạ giặt tay em Trời giặt ơi. hết. Tại vì công việc của em á, em vừa làm công ty lại vừa bán hàng online á, nên về nhà thì chỉ có ít thời gian để mình online với nhóm thôi. Nên cứ ôm cái điện thoại. Ôm điện thoại là vậy. Dạ. Thôi bây giờ nhân đây thì mong muốn vợ thay đổi điều gì không Hoài? Dạ em cũng muốn vợ em phụ giúp em một số việc gia đình vậy thôi, chứ em biết là bán hàng online nhưng mà tối thì cứ ôm khư điện thoại 10 giờ rồi vẫn không chịu ngủ. Vợ em cứ bấm điện thoại thì em đâu có dám tắt đèn, sợ nó ảnh hưởng tới con mắt. Đó. Nên em đâu có dám tắt đèn. Thấy thương không? Đó. Hiểu chưa? Cái Dạ. chi tiết đó là chi tiết mà gọi là đắt nhất trong cái Hay mong không? muốn thay đổi của chồng. Đó. Rồi đêm nay nhớ tắt đèn sớm nha em. Đó. Bây giờ em mong muốn Châu Hoài thay đổi điều gì?
Em thì mong muốn chồng em thì lãng mạn chút xíu, bớt mê ngủ lại và có thời gian rảnh thì chở em đi chơi nhiều hơn. Thấy chưa? Nghe ông phải lãng mạn chút xíu đi thì tôi sẽ tắt đèn sớm hơn. Coi như hai chồng chưa có con nè. Nói chung là hai bạn này đang trong cái thời kỳ mà gọi là Rất là son. bù đắp lại cho 3 năm anh xuất gia chứ Dạ, xuất gia. dạ. Đang rất là son, đang tận hưởng đi, cố gắng hết sức tạo những sự lãng mạn nhất có thể. Trước khi các bạn thể hiện cái Đó. cử chỉ lãng mạn với nhau, anh xin chúc cho vợ chồng của em ha, sang năm sau sẽ đậu ha. Đậu gì? Đậu thai vậy hả? và chúc cho một em bé tuyệt vời Đó. xuất hiện trong gia đình của hai vợ chồng em. À. Rồi ông lãng Rồi, giờ mạn tới đi em ông đó. ơi. Ông làm chuyện gì lãng mạn với vợ ông đi. Hai đứa đứng lên đi. Đó. Em biết. Ôi cho tôi mới Chị nhìn, không bà có nhìn, nhìn, chị bà không nhìn, có nhìn bà nhìn chị. gì để tao làm, tao làm đi. Đó. Trời ơi trời. Thôi bao nhiêu là đủ rồi. Và cứ thế nha, hãy nắm chặt tay nhau đi đến hết cuộc đời này. Bây giờ là đến phần kiểm tra, hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên đó chính là phần quà dành tặng cho các bạn. Đó chính là đồng hồ đeo tay mang thương hiệu Titan Obaku, nhãn hiệu đồng hồ của Ấn Độ, trị giá 3.660.000 đồng, từ thế giới thời gian.vn, nhà phân phối độc quyền các nhãn hiệu đồng hồ cao cấp tại Việt Nam, với thiết kế sang trọng và lịch lãm dành cho các quý ông tại thế giới thời gian.vn. Đồng hồ không chỉ để xem giờ mà còn là món trang sức tô điểm thêm cho phong cách của người sử dụng. Món quà thứ hai đó chính là thương hiệu bánh cao cấp Goodie, được làm từ nguyên vật liệu chính là lúa mì mềm của Mỹ và bơ vàng tươi của Bỉ, bổ sung các hạt tự nhiên như hạt điều, hạnh nhân, hạt chia, hạt lanh. Đây là sản phẩm của công ty cổ phần BBK. Và món quà thứ ba đó chính là máy sấy dưỡng ẩm Nano IHNA 45 đến từ Panasonic. Công nghệ độc quyền giúp cấp ẩm và chống tia UV cho mái tóc nhờ các phân tử nước siêu nhỏ, kích cỡ nano. Mái tóc luôn mềm mượt và bóng khỏe chỉ bằng việc sấy tóc mỗi ngày. Món quà thứ tư đó chính là món quà vô cùng ý nghĩa mà các cặp vợ chồng đều yêu thích, đó chính là miếng cước chùi nồi, kèm theo một voucher miễn phí 1 năm ăn mì dành cho hai vợ chồng tại cửa hàng Ramen Bar Suzuki. Và bây giờ chúng ta đến phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại, Đâu lưng lại với nhau. nghe kỹ câu hỏi nhé. Nơi đầu tiên vợ chồng bạn đi du lịch cùng nhau là ở đâu? Wow. Mời cặp vợ chồng Năng đi qua. 1, 2, 3, quay ra. Đi đâu? Chưa đi. Rồi bên đây nè. Chưa đi luôn. Chưa đi luôn. Trời ơi. Và bây giờ mời hai cô dâu bước lên một bước, nhìn nhau cười khẽ một cái rồi quánh tù xì. Đó. 1, 2, 3. 2, 3. Rồi xong. Như vậy là mời cặp vợ chồng của Năng sẽ ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Em xin chọn màu vàng. Màu vàng. Hai vợ chồng em. Màu hồng. Ôi tôi đã mất màu rồi. Chị màu xanh nha. Rồi tôi màu đỏ. Ok. Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Các cặp vợ chồng khoan mở nha. Rồi mời quý vị chúng ta đếm nào. Rồi bây giờ mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị. 1, 2, 3, mở. Chúc mừng cặp vợ chồng của Năng đã nhận được một chiếc đồng hồ đến từ thương hiệu Titan Obaku của thế giới thời gian.vn. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Châu Hoài đã nhận được một phần quà, đó chính là máy sấy dưỡng ẩm Nano EHNA 45 đến từ Panasonic. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ chồng son của tuần này đã hết. Thay mặt chương trình Vợ chồng son, Quốc Thuận trân trọng cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình Vợ chồng son chúng tôi. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ chồng son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.
Bỗng một ngày đẹp trời em nhắn tin: anh ơi hay là mình quen nhau đi, em thích anh rồi. Em nói thẳng như vậy luôn. Giờ mình ấy khi nào mình có bầu thì mình cưới. Thế là từ đó đến hai đứa cứ ấy khi nào có bầu thì thôi. Em rất là nghi ngờ về giới tính của chồng em. Mà đang ngủ anh lại mon men nào, xong là cứ ôm, xong là anh ấy trèo lên người em. Chưa hết được nửa bài hát thì anh ấy lại trèo xuống. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ trên kênh HTV7 vào mỗi tối chủ nhật hàng tuần với chương trình Vợ chồng son.